Con số bạn đang thấy trên màn hình, hơn 34.000 tỷ đô la, là con số mà chính phủ Hoa Kỳ thừa nhận là nợ công. Một con số khổng lồ, đủ để khiến bất kỳ ai cũng phải choáng ngợp. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng đây chỉ là phần nổi của một tảng băng chìm, rằng con số thực tế, con số bị che giấu, không phải là 34, mà có thể lên tới hơn 80, thậm chí 100.000 tỷ đô la. Đây không phải là một giả thiết. Đây là một quả bom hẹn giờ tài chính đang đếm ngược từng giây, và nó sắp phát nổ. Vấn đề không phải là nếu, mà là khi nào. Và khi nó nổ, giá trị của đồng tiền trong túi bạn, trong tài khoản tiết kiệm của bạn sẽ bị đe dọa nghiêm trọng. Nhưng cùng lúc đó, một loại tài sản, một kim loại đã tồn tại hàng ngàn năm, có thể sẽ không chỉ bảo vệ bạn, mà còn tạo ra một cơ hội tài chính lịch sử. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc trần sự thật đáng sợ này. Và đặc biệt, ở phần cuối, tôi sẽ tiết lộ kịch bản ít ai ngờ tới nhất cho giá vàng. Một kịch bản có thể thay đổi toàn bộ cuộc chơi tài chính của bạn. Đừng rời màn hình. Tôi muốn kể cho bạn nghe câu chuyện về anh Nam, một người bạn của tôi. Anh là một kỹ sư chăm chỉ ở độ tuổi 40, một người chồng, người cha mẫu mực. Giống như rất nhiều người Việt Nam chúng ta, anh có một niềm tin sắt đá vào sự ổn định. Anh làm việc, tiết kiệm, gửi tiền vào ngân hàng, mua một vài chỉ vàng để tích lũy và giữ một ít đô la Mỹ cho chắc. Anh thường xem tin tức về kinh tế thế giới, nghe về những con số nợ công hàng chục nghìn tỷ của Mỹ. Nhưng anh chỉ tặc lưỡi cho qua. Anh nghĩ rằng đó là chuyện vĩ mô, chuyện của các chính trị gia, đâu ảnh hưởng trực tiếp đến bữa cơm gia đình mình. Và rồi đại dịch ập đến, rồi đến các cuộc xung đột địa chính trị, chuỗi cung ứng toàn cầu đứt gãy. Anh Nam bắt đầu cảm nhận được sức nóng. Giá xăng tăng, giá thực phẩm tăng, tiền học cho con tăng. Mọi thứ đều tăng một cách chóng mặt. Số tiền tiết kiệm anh vất vả tích cóp bao năm dường như đang bốc hơi. Những đồng đô la anh cất giữ cũng không còn mua được nhiều thứ như trước. Anh hoang mang. Anh nhận ra cái mà anh gọi là chuyện vĩ mô kia, thực chất đang len lỏi vào từng ngóc ngách cuộc sống của anh, bào mòn thành quả lao động của anh mỗi ngày. Câu chuyện của anh Nam không phải là cá biệt. Nó là câu chuyện của hàng triệu, hàng tỷ người trên thế giới đang vô tình trở thành nạn nhân của một hệ thống tài chính đang mục ruỗng từ bên trong. Và gốc rễ của sự mục ruỗng đó chính là quả bom nợ mà chúng ta sắp mổ xẻ ngay sau đây. Để hiểu được mối nguy hiểm thực sự, đầu tiên chúng ta phải bóc tách con số nợ công. Con số chính thức hơn 34.000 tỷ đô la mà bạn thường nghe trên truyền thông bao gồm hai phần chính: nợ do công chúng nắm giữ, debt held by the public, và nợ trong nội bộ chính phủ, intragovernmental debt. Về cơ bản, đó là số tiền mà chính phủ Mỹ vay từ các nhà đầu tư, các quốc gia khác, và vay từ chính các quỹ của mình, như quỹ an sinh xã hội. Con số này đã đủ đáng báo động rồi. Nhưng đó chưa phải là toàn bộ bức tranh. Phần chìm của tảng băng, thứ mà các chính trị gia hiếm khi muốn nhắc đến, được gọi là các nghĩa vụ chưa được tài trợ, unfunded liabilities. Đây là gì? Đây là những lời hứa mà chính phủ đã đưa ra cho người dân nhưng lại chưa có tiền để chi trả. Hãy tưởng tượng, đó là các khoản chi bắt buộc trong tương lai cho các chương trình khổng lồ như an sinh xã hội, Social Security, chăm sóc sức khỏe cho người già, Medicare, và người có thu nhập thấp, Medicaid. Đây là những lời hứa được luật pháp bảo vệ. Chính phủ không thể đơn phương xóa bỏ chúng. Các nhà kinh tế học uy tín, như giáo sư Lawrence Kotlaoff của Đại học Boston, đã tính toán, và con số thực sự khiến chúng ta phải rùng mình. Khi cộng cả những khoản nợ ngoài sổ sách này vào, tổng gánh nặng của chính phủ Mỹ không còn là 34.000 tỷ nữa, mà nó có thể vượt quá 80.000 tỷ. Thậm chí một số ước tính còn cho rằng nó lên tới hơn 100.000 tỷ đô la. Hãy dừng lại một chút để hình dung. Con số đó lớn hơn cả GDP của toàn bộ hành tinh cộng lại. Nó là một gánh nặng không thể trả được bằng những cách thông thường như tăng thuế hay cắt giảm chi tiêu. Không một nền kinh tế nào, kể cả Mỹ, có thể chịu đựng được một gánh nặng như vậy. Vậy, khi một chính phủ không thể trả nợ, họ sẽ làm gì? Trong lịch sử, chỉ có một lối thoát duy nhất mà mọi đế chế, mọi quốc gia nợ nần đều tìm đến. Đó chính là phá giá đồng tiền của chính mình. Và cỗ máy để thực hiện việc đó chính là Ngân hàng Trung ương, hay Cục Dự trữ Liên bang Mỹ,
còn gọi là phép. Điều này dẫn chúng ta đến phần thứ hai, cũng là phần cốt lõi của vấn đề: cỗ máy in tiền vào vòng xoáy lạm phát không lối thoát. Khi chính phủ cần tiền để trả nợ và chi tiêu, Bộ Tài chính Mỹ sẽ phát hành trái phiếu. Trước đây, họ bán trái phiếu này cho các nhà đầu tư như Trung Quốc, Nhật Bản hay chính người dân Mỹ. Nhưng khi nợ đã quá lớn, không ai còn đủ sức mua nữa, thì ai sẽ là người mua? Chính là Fed. Fed, với quyền năng vô hạn của mình, sẽ bật công tắc máy in tiền kỹ thuật số, tạo ra hàng nghìn tỷ đô la từ hư không để mua lại số trái phiếu đó. Tiền mới được bơm vào hệ thống, chính phủ có tiền để chi tiêu, và vòng quay cứ thế tiếp diễn. Hành động này được Mỹ miêu gọi là nới lỏng định lượng, quantitative easing, QE. Về bản chất không khác gì việc bạn tự in tiền trong nhà để trả nợ thẻ tín dụng. Nó có thể giải quyết vấn đề trước mắt, nhưng hậu quả dài hạn thì vô cùng thảm khốc. Càng nhiều đô la được in ra, giá trị của mỗi đồng đô la càng giảm xuống. Đây chính là lạm phát. Nó không phải là giá cả hàng hóa tăng lên, mà là sức mua của đồng tiền bạn đang nắm giữ giảm đi. Lạm phát chính là một loại thuế vô hình, một loại thuế tàn nhẫn nhất vì nó đánh vào tất cả mọi người, đặc biệt là người nghèo và tầng lớp trung lưu, những người có tài sản chủ yếu là tiền mặt và các khoản tiết kiệm. Chúng ta đã thấy điều này xảy ra trong lịch sử. Cộng hòa Weimar ở Đức những năm 1920, Zimbabwe đầu những năm 2000, hay gần đây hơn là Venezuela. Tất cả đều bắt đầu bằng việc chính phủ in tiền để trang trải các khoản nợ khổng lồ và kết thúc bằng siêu lạm phát, kinh tế sụp đổ và xã hội hỗn loạn. Mỹ có thể khác biệt, nhưng quy luật kinh tế thì không. Quả bom nợ 100.000 tỷ đô la kia không thể được tháo ngòi bằng cách in thêm giấy. Nó chỉ có thể bị trì hoãn, và mỗi lần trì hoãn, sức công phá của nó lại càng lớn hơn. Bạn có từng rơi vào tình huống này không? Bạn làm việc chăm chỉ hơn, kiếm được nhiều tiền hơn, nhưng đến cuối năm nhìn lại, bạn vẫn không cảm thấy khá giả hơn. Đó chính là tác động của vòng xoáy lạm phát. Và khi niềm tin vào đồng đô la, đồng tiền dự trữ của cả thế giới, bắt đầu lung lay, các nhà đầu tư thông minh, các ngân hàng trung ương và những người dân bình thường sẽ tìm kiếm một nơi trú ẩn an toàn. Họ sẽ tìm về một loại tài sản đã chứng tỏ được giá trị của nó qua hàng ngàn năm biến động, chiến tranh và sụp đổ của các đế chế. Đó chính là vàng. Và có một yếu tố ẩn giấu, một yếu tố mà rất ít người để ý tới, có thể kích hoạt sự bùng nổ của giá vàng nhanh hơn chúng ta tưởng. Tôi sẽ bật mí điều này ngay sau khi chúng ta phân tích các kịch bản khả dĩ. Điều này đưa chúng ta đến câu hỏi quan trọng nhất: kịch bản nào cho giá vàng trong bối cảnh này? Tôi sẽ phác thảo 3 kịch bản chính, từ khả dĩ nhất đến kịch tính nhất. Kịch bản thứ nhất, lạm phát phi mã. Đây là kịch bản tự nhiên và dễ xảy ra nhất. Để đối phó với núi nợ, Fed sẽ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tiếp tục và tăng cường in tiền, giữ lãi suất ở mức thấp giả tạo. Họ sẽ chấp nhận lạm phát cao, có thể là 5%, 7%, thậm chí 10% mỗi năm. Họ sẽ nói với công chúng rằng điều này là cần thiết để kích thích kinh tế. Nhưng thực chất, đó là cách duy nhất để làm giảm giá trị thực của các khoản nợ. Trong kịch bản này, giá trị của tiền giấy sẽ liên tục bị bào mòn. Người dân sẽ nhận ra rằng giữ tiền trong ngân hàng là một chiến lược thua lỗ. Họ sẽ đổ xô vào các tài sản hữu hình, bất động sản, cổ phiếu của các công ty tốt, và tất nhiên, vàng và bạc. Vàng, với nguồn cung hữu hạn và không thể bị in ra, sẽ trở thành thước đo giá trị thực. Giá vàng tính bằng đô la sẽ tăng không phải vì bản thân vàng trở nên quý hơn, mà vì đồng đô la trở nên vô giá trị hơn. Những mức giá như 3.000, 5.000 hay thậm chí 10.000 đô la một ounce không còn là điều viển vông, mà là một hệ quả toán học tất yếu của việc phá giá tiền tệ. Kịch bản thứ hai, khủng hoảng lạm phát và cú nảy vọt. Đây là một kịch bản phức tạp hơn và có thể xảy ra trong ngắn hạn. Hãy tưởng tượng quả bom nợ phát nổ đột ngột, gây ra một cuộc khủng hoảng tín dụng toàn cầu. Các ngân hàng sụp đổ, các doanh nghiệp phá sản. Mọi người hoảng loạn bán tháo tất cả tài sản, từ cổ phiếu, trái phiếu đến bất động sản, để thu về tiền mặt, cụ thể là đô la Mỹ, vì đô la vẫn là đồng tiền thanh toán chính. Trong khoảnh khắc hỗn loạn này, giá trị đồng đô la có thể tăng vọt và giá của mọi loại tài sản khác, bao gồm cả vàng, sẽ giảm mạnh. Đây là một cú sốc lạm phát.
rất nhiều người sẽ nghĩ rằng vàng đã hết thời. Nhưng đây chính là cái bẫy. Chính phủ và Fed không bao giờ có thể chấp nhận một kịch bản giảm phát kéo dài, vì nó sẽ khiến gánh nặng nợ trở nên tồi tệ hơn. Phản ứng của họ sẽ là gì? Họ sẽ tung ra gói QE lớn nhất trong lịch sử, một cơn sóng thần tiền tệ để cứu vớt hệ thống. Và chính sau cú sốc giảm phát ngắn hạn đó, khi cỗ máy in tiền được vận hành với công suất tối đa, chúng ta sẽ bước vào giai đoạn siêu lạm phát, và giá vàng sẽ không chỉ phục hồi mà còn bay vọt lên những tầm cao chưa từng có. Và đây là yếu tố ẩn giấu mà tôi đã nhắc đến, yếu tố sẽ đẩy chúng ta đến kịch bản thứ ba, kịch bản kịch tính nhất. Yếu tố đó là sự mất niềm tin của các chủ nợ quốc tế. Trung Quốc, Nhật Bản, Ả Rập Xê Út, những quốc gia đang nắm giữ hàng nghìn tỷ đô la trái phiếu chính phủ Mỹ. Họ đang chứng kiến tài sản của mình bị bào mòn bởi lạm phát. Họ không ngốc. Trong những năm gần đây, các ngân hàng trung ương trên toàn thế giới đã mua vào lượng vàng kỷ lục. Họ đang âm thầm chuẩn bị cho một sự thay đổi. Khi một trong những chủ nợ lớn này quyết định bán tháo trái phiếu Mỹ để mua vàng một cách công khai, nó sẽ tạo ra một hiệu ứng domino, một cuộc tháo chạy khỏi đồng đô la. Và đó là lúc chúng ta bước vào kịch bản thứ ba, tái thiết lập tiền tệ toàn cầu. Đây là kịch bản Endgame. Khi hệ thống tiền tệ dựa trên nợ và đồng đô la sụp đổ hoàn toàn, các cường quốc thế giới sẽ phải ngồi lại với nhau để thiết lập một trật tự mới. Một hệ thống mới cần một mỏ neo để tạo dựng lại niềm tin. Trong lịch sử, mỏ neo đó luôn là vàng. Có thể họ sẽ tạo ra một loại tiền tệ kỹ thuật số mới được bảo chứng một phần bởi vàng. Để làm được điều này, giá vàng sẽ phải được định giá lại ở một mức cao hơn rất nhiều lần so với hiện tại để có thể bảo chứng cho lượng cung tiền khổng lồ trên thế giới. Các nhà phân tích như Jim Rickards đã từng đưa ra những con số tính toán dựa trên cung tiền M1 hoặc M2 và trữ lượng vàng chính thức. Và kết quả là những con số đáng kinh ngạc, 20.000, 50.000 đô la một ounce, thậm chí cao hơn. Đây không phải là dự đoán giá, mà là một phép tính logic về việc định giá lại vai trò của vàng trong một hệ thống tiền tệ mới. Kịch bản này có vẻ xa vời, nhưng nó không phải là không thể. Lịch sử đã chứng kiến nhiều cuộc tái thiết lập như vậy, và chu kỳ luôn lặp lại. Vậy chúng ta đã đi qua một hành trình khá dài và phức tạp. Hãy cùng nhìn lại những điểm mấu chốt. Thứ nhất, con số nợ công thực sự của Mỹ không phải là 34.000 tỷ, mà có thể cao hơn gấp nhiều lần khi tính cả các nghĩa vụ trong tương lai, tạo ra một quả bom hẹn giờ không thể tháo gỡ. Thứ hai, lối thoát duy nhất mà chính phủ Mỹ đang sử dụng là in tiền. Một hành động chắc chắn sẽ dẫn đến sự phá giá của đồng đô la và lạm phát kéo dài. Và cuối cùng, trong một môi trường như vậy, vàng không còn là một công cụ đầu cơ, mà nó quay trở lại vai trò lịch sử của mình. Một công cụ bảo toàn tài sản, một hầm trú ẩn an toàn trước cơn bão tài chính. Dù kịch bản nào xảy ra, lạm phát phi mã, khủng hoảng giảm phát tạm thời, hay một cuộc tái thiết lập toàn diện, vai trò của vàng trong thập kỷ tới là không thể phủ nhận. Nợ công không phải là một con số trên bảng điện tử. Nó là một lời hứa bị phá vỡ giữa chính phủ và người dân về giá trị của đồng tiền. Và trong một thế giới của những lời hứa bị phá vỡ, vàng không chỉ là một kim loại lấp lánh. Nó là một lời cam kết về sự bảo toàn giá trị, một lời cam kết đã được kiểm chứng qua 5.000 năm lịch sử văn minh nhân loại. Kiến thức ngày hôm nay có thể khiến bạn lo lắng, nhưng mục đích của tôi không phải là gieo rắc sự sợ hãi, mà là trao cho bạn nhận thức. Bởi vì nhận thức chính là bước đầu tiên để chuẩn bị và hành động. Đầu tư không phải là trò may rủi, mà là một cuộc chơi của tri thức và tầm nhìn. Đừng chờ đợi cuộc khủng hoảng xảy ra mới hành động. Hãy tự trang bị kiến thức cho mình ngay từ bây giờ. Nếu bạn muốn cùng tôi tiếp tục bóc tách những sự thật tài chính ẩn giấu và tìm ra con đường vững chắc để bảo vệ và phát triển tài sản của mình, hãy thể hiện sự ủng hộ bằng cách nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ phân tích chuyên sâu nào. Kiến thức là sức mạnh, đặc biệt là sức mạnh tài chính. Cảm ơn bạn đã lắng nghe.